Từ trước tới giờ mình chưa có làm về pizza là vì mình hiếm khi thèm pizza các bạn. Tuy nhiên đây là một nhà hàng mà đã cho mình một trải nghiệm rất khác. Nói chính xác hơn là mình đã biết thèm pizza sau khi ăn ở đây. Với những chiếc bánh được làm thủ công, lên men chậm và nướng bằng lò củi trong một nhiệt độ rất cao đã cho ra những chiếc pizza mà nhà hàng định vị là thuần túy theo phong cách Napoli, một trong những phong cách truyền thống và đặc trưng nhất của ẩm thực Ý. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang di chuyển trên đường Nguyễn Văn Thủ. Đoạn này là mình đi từ nhánh Đinh Tiên Hoàng vào các bạn nha. Ở ngã tư thứ nhất thì mình sẽ gặp ngay đường Phan Kế Bính. Chúng ta rẽ phải và đi thêm chừng 50m nữa là sẽ tới được nhà hàng có tên là Pizza Belga. Nằm ở địa chỉ số 9A, đường Phan Kế Bính, phường Đa Cao, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Cảm nhận đầu tiên khi mà mình tới nhà hàng này là họ có một cái không gian rất là yên tĩnh, nhưng nó không có bị trầm là nhờ vào lối đi rộng và phần ánh sáng được bố trí khá hợp lý thông qua những bức tường trắng. Cái ánh sáng này nó sẽ phản quang lại cho cả không gian chung, nên về mặt thị giác các bạn sẽ thấy nhà hàng dù có một độ sáng rất nhẹ nhưng độ bao phủ là rất cao, kể cả là ở khu vực bên trong luôn. Cường độ ánh sáng phải nói là rất hợp lý cho một không gian đa chức năng, từ khu vực nướng bánh cho tới những chỗ ngồi của các thực khách khi tới đây. Ngồi đâu thì chúng ta cũng sẽ tìm được cho mình một không gian riêng với sự thoải mái, ấm cúng và đâu đó là một chút lãng mạn. Đây là chỗ ngồi yêu thích của mình, một cái bàn ngoài trời, và do là thời điểm cuối năm nên mình cũng không có thích ngồi máy lạnh cho lắm. Tuy nhiên nhà hàng vẫn có giữ thêm cho mình một chỗ ngồi trong nhà, phòng hờ khi trời mưa. Cái này thì mình không có yêu cầu nha, mà do nhà hàng chủ động làm nên mình đánh giá rất cao dịch vụ ở đây. Về phần menu thì Pizza Belga sẽ có 3 loại, 2 menu nước và 1 menu thức ăn, trải đều từ các loại pizza kẹp, pizza chiên, pizza nướng, salad, thịt nguội, pasta và các loại bánh ngọt đặc trưng của Ý như là tiramisu. Đứng ở góc độ là một người Việt không quá quen thuộc với nền ẩm thực Ý thì mình cho đây là một cuốn menu chi tiết nhưng ngắn gọn. Điểm trừ là nó không có hình ảnh minh họa, nhưng đây sẽ là cái phong cách mà chúng ta thường thấy ở các nhà hàng thuần Âu. Chỉ có tên món, thành phần và mức giá trung bình là sẽ vào khoảng 200 cho tới 300 ngàn một món. Tại đây thì mình vẫn có thể order được pizza theo kiểu half các bạn nha. Có nghĩa là nửa này, nửa kia với 2 loại topping khác nhau. Và đối với những ai mà trong lần đầu tới đây mà chưa biết mình có thực sự phù hợp với pizza kiểu Napoli hay không, thì các bạn có thể bắt đầu trước với các tùy chọn truyền thống như là Margherita hay Pancetta. Đây là những loại pizza có thành phần nguyên liệu đơn giản, hương vị không quá cầu kỳ và dễ thêm thắt hay là tinh chỉnh độ ẩm, độ cay nồng thông qua các loại gia vị có sẵn trên bàn ăn như muối, tiêu, dầu ô liu và dầu ớt. Bữa tối hôm nay thì mình gọi một phần salad burrata, một phần pizza half và một dĩa pasta carbonara. Tại Belga thì món salad ngoài phô mai ra, mình sẽ được ăn chung với bánh mì, chấm cùng 2 loại sốt pesto, còn carbonara là họ dùng sợi mì dẹt fettuccine thay vì spaghetti quen thuộc. Độ mềm của mì cũng sẽ được nhà hàng hỏi trước và làm theo ý mình, nhưng do đây là lần đầu tiên mà mình ăn pasta ở đây nên mình sẽ không có yêu cầu gì thêm mà sẽ ăn theo độ mềm mặc định của nhà hàng. Đầu tiên thì mình sẽ thử trước phần pizza half với một bên là margherita và một bên là thịt ba chỉ muối pancetta. Tuy nhiên chưa kịp ăn nữa thì trời mưa thiệt các bạn. Và sự chu đáo của nhà hàng đúng lúc này đã phát huy tác dụng. Các bạn nhân viên hỗ trợ mình rất nhanh để bánh không có bị dính nước và những vật dụng mới, ly nước mới đều được thay thế hoàn toàn. Trở lại với phần pizza thì đối với phong cách Napoli, chúng ta sẽ có những miếng pizza đế mỏng, viên dày, độ mềm là chủ đạo và cái độ giòn hầu như là nó chỉ áo quanh những lớp bột tiếp xúc trực diện với lửa. Và do là nướng bằng than củi với một nhiệt độ rất cao trong thời gian ngắn, nên thành phẩm sau khi nướng, các bạn sẽ thấy đâu đó dọc theo đường viền bánh là những đốm sậm đen, hình thù như là một lớp da báo, nhìn rất tự nhiên và lạ mắt. Đối với pizza thì chúng ta có thể ăn bằng tay hoặc là ăn bằng dao nĩa tùy thích ha. Riêng nhà hàng thì người ta khuyến khích mình ăn bằng dao nĩa cho nó phù hợp với kiểu Napoli. Với mình thì cả hai cách đều được, nhưng thực sự thì mình thích ăn bằng tay hơn vì khi gắp lại, cái lớp bột cũng như là lớp phô mai mình cắn thấy nó cảm giác hơn rất nhiều. Về phần Margherita thì nhà hàng sẽ có 2 phiên bản, DOB và bản thường. Sự khác biệt chủ yếu sẽ đến từ lớp phô mai mozzarella được làm từ sữa trâu, có vị sữa đặc trưng hơn, độ mềm ẩm cũng cao hơn và độ béo kéo dài hơn. Nếu như các bạn thích những phẩm chất này thì hãy chọn DOB, còn không thì cứ ăn loại thường là được. Trong các video của mình thì mình luôn cố gắng mô tả rõ nhất những hương vị mà mình thấy để các bạn dễ hình dung và tham khảo, chứ mình cũng không có muốn áp đặt là loại nào ngon hơn loại nào ha. Còn đây là pancetta, hương vị của nó sẽ hơi mặn một chút vì đây là thịt heo muối được ủ từ phần bụng của con heo. Nó nôm na thì nó là thịt ba chỉ đó các bạn. Mọi người thường nhầm nó với bacon của người Anh, nhưng pancetta thì người ta chỉ ướp muối với gia vị thơm thôi, chứ hiếm khi xông khói
nên khi ăn với pizza, cái hương thơm từ mùi bánh nướng và sốt cà chua nó vẫn được giữ nguyên, đi cùng là cái vị mặn mòi đậm sâu đến từ cái chất thịt heo muối tuyệt vời của người Ý. Và món thứ hai là salad burrata. Món này thì có lẽ đã quá quen thuộc với các bạn mê ăn pizza rồi, nhưng điểm hay nhất mà mình thấy ở Belga là họ làm rất tốt ở khâu giữ độ tươi cho các nguyên liệu từ phô mai, salad cho tới hai loại sốt mà các bạn đang thấy trên màn hình. Đó chính là sốt pesto xanh và pesto đỏ, cực kỳ tươi luôn. Hương vị cũng rất rõ ràng với phần pesto xanh là được làm từ húng quế tây. Khi ăn mình sẽ có một chút vị nhẫn nhẹ, hơi nồng và thơm mát. Còn pesto đỏ không phải là ớt nha, mà được làm từ cà chua phơi khô với vị ngọt thơm và cũng có một chút nồng nhẹ từ các gia vị đi cùng. Khi ăn thì mình có thể chấm với bánh mì, phết một chút phô mai hay là thêm một vài giọt dầu ô liu rồi kẹp với mấy cái lá rau rocket hay cà chua bi. Ăn nó vừa tươi, vừa béo, vừa chua mà lại còn vừa thơm nồng, ngọt mát, rất hay. Carbonara thì mình thấy bình thường, các bạn có thể ăn thêm, nhưng lưu ý giúp mình là cái độ mềm mặc định của nhà hàng dành cho sợi mì thì nó sẽ hơi sượng so với thói quen ăn uống thường ngày của người Việt Nam. Các bạn có thể yêu cầu nhà hàng nấu mềm hơn theo như thông tin mà mình đã chia sẻ ở đầu clip. Món này với mình thì mình muốn cái phần sốt trứng của nó nhiều hơn một chút nữa, không cần thêm phô mai vì chất lượng của má heo muối mà pizza Belga đang sử dụng là nó đã bảo kê được tất cả vị mặn, béo cho tới hương vị tổng hợp của phần pasta rồi. Hơi tiếc một chút vì mình đã chọn ăn pasta thay vì món tráng miệng là bánh tiramisu mà mình đã thử trong lần ăn trước, rất thơm hương rượu và cà phê. Cốt bánh thì mềm tan và lớp mascarpone thì được làm siêu mịn, các bạn cũng có thể thử thêm ha. Và kết lại, mình cũng không biết là pizza Belga có thuần Ý hay là đúng vị Napoli hay không, vì mình cũng chưa từng đặt chân tới Ý, nhưng nếu mà nói về mặt hương vị trong lần đầu tiên tiếp xúc thì mình cực kỳ thích nhà hàng này, không chỉ là về mặt nguyên liệu tươi ngon mà còn là ở cách làm, cách nướng bánh để cho ra những cái lớp bánh mềm mại, dẻo nhẹ và vô cùng dễ chịu khi nhai. Đây là một nhà hàng mà mình cho là rất tốt về giá nếu so về không gian, mặt bằng, nguyên liệu, trình độ và đặc biệt là thái độ nhân viên là mình cho điểm tuyệt đối luôn. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.